Này người yêu ơi, lên kiều hoa với anh đi nàng. Vừa tròn đôi mươi, em và tôi xứng đôi vừa lứa. Họ hàng hai bên, hóng tin đôi mình. Hai bên gia đình, mừng vui ta sớm nên duyên tình. Ngày lành tháng tốt cho hai nhà ta kết duyên cao trầu. Rượu mừng pháo nổ, tay cầm tay hát câu mừng vui. Họ hàng hoàn ca nâng cạn ly chúc cho duyên mình. Yêu thương dâng trao và hạnh phúc mãi luôn đong đầy. Ngày cầu đêm mơ gia đình ta có tin vui đâu. Mình cùng xây đắp cho ngày sau có thêm hạnh phúc. Ngập tràn yêu thương, ấm bao tiếng cười. Sáng sớm trưa chiều hay ngày đêm vẫn luôn êm đềm. Hẹn thề suốt kiếp đến muôn đời sau có nhau trọn đời. Dù nghèo hay khó ta luôn vì nhau chẳng bao giờ xa. Chỉ cần bên nhau dẫu bao thăng trầm. Hai ta chẳng màng sạt kề vai vẽ lên lâu đài. Này người yêu ơi, lên kiều hoa với anh đi nàng. Vừa tròn đôi mươi, em và tôi xứng đôi vừa lứa. Họ hàng hai bên, hóng tin đôi mình. Hai bên gia đình, mừng vui ta sớm nên duyên tình. Ngày lành tháng tốt cho hai nhà ta kết duyên cao trầu. Rượu mừng pháo nổ, tay cầm tay hát câu mừng vui. Họ hàng hoàn ca nâng cạn ly chúc cho duyên mình. Yêu thương dâng trao và hạnh phúc mãi luôn đong đầy. Ngày cầu đêm mơ gia đình ta có tin vui đâu. Mình cùng xây đắp cho ngày sau có thêm hạnh phúc. Ngập tràn yêu thương, ấm bao tiếng cười. Sáng sớm trưa chiều hay ngày đêm vẫn luôn êm đềm. Hẹn thề suốt kiếp đến muôn đời sau có nhau trọn đời. Dù nghèo hay khó ta luôn vì nhau chẳng bao giờ xa. Chỉ cần bên nhau dẫu bao thăng trầm. Hai ta chẳng màng sạt kề vai vẽ lên lâu đài. Mai mối rước em về làm dâu. Ý em tính sao, ý em thế nào? Chỉ cần đồng ý hai gia đình mình sẽ gặp nhau. Cảm ơn bà Nguyệt ông ta đã xe duyên cho hai đứa mình. Tình mình là tình phú thế, mãi một lòng mỗi mặn gừng cay. Cảm ơn mẹ cha hai bên đã cho chúng trai tài đại sắc. Họ hàng hai bên chúc phúc cho tình ta. Nào một hai ba nâng ly ta cùng vô. Đám cưới vui đâu có ai la rầy. Chúc xuôi nhà mãi luôn thuận hòa. Đón Tết sum vầy con.
cảm ơn bà Nguyệt ông Tơ đã sẽ duyên cho hai đứa mình. Tình mình đã là tình phụ thế, mãi một lòng muốn mặn em mà đừng cay xé miệng luôn á. Cảm ơn mẹ cha hai bên đã cho chúng con thành đôi. Anh ơi duyên nợ đôi ta đã chín mùi thì mình cưới liền tại luôn đi em. Rộn ràng đám cưới vui thiệt là vui, hai nhà không quen ở đây đã thành xui và chú rể cô dâu trai tài gái sắc họ hàng hai bên chúc phúc cho tình ta. Nào một hai ba nâng ly ta cùng vô đám cưới vui đâu có ai la rầy, chúc xui và mãi luôn thuận hòa đón Tết sum vầy có thêm thành viên mới. Nào một hai ba nâng ly ta cùng vô đám cưới vui không có ai la rầy nhá, chúc xui và mãi luôn thuận hòa đón Tết sum vầy có thêm thành viên mới. Đón Tết sum vầy có thêm thành viên mới.
mình là nhất. Làng trên xóm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tính chuyện trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì gần ngày chi. 1, 2, 3 vô hết ly. Yêu vàng ngựa ôm anh khóc đón em về dinh. Rồi hoa pháo bay nổ tung trời cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sống do chuyện gì mà khó thì cứ để đó lo. Thuyền hoa ai treo trên dòng sông làng quê, ước
dâu miệt vườn vang tiếng cười tươi. Bên nhau đã mấy mùa trăng, em ơi đến lúc tính chuyện đời mình. Chờ ngày ra duyên anh sẽ qua anh rước em về, vừa tiễn mà cho hai chúng ta khắc tình phu thê. Cao đầu mang qua đắng với ta rộn ràng tiếng ca, ngày lần tháng con sẽ phá hồn đưa nàng về dinh. Chờ ngày đám cưới đôi mình từ đây ta có nhau, dù mừng xin lễ linh đình lên kiều qua đi rước dâu. Rộn ràng tiếng pháo trong làng mừng đón tân lên, từ nay ta sẽ có nhau bên tấm liêu nhà. Ơi họ ơi, anh đưa em về miền Tây. Ơi họ ơi, về đây đắm say tận quê. Và để đến đây để vui chương trình và làm lễ cho vui của Tháp Tiên thì xin mời thay mặt gia đình xin mời tất cả quan nội ngoại làm lễ để cháu lại ông bà. Ngày mai nó sẽ xin gái về bên chồng thì được cái sự anh chị ở đây để các em làm phóng viên để đại diện cho gia đình để nói lên với ông bà một câu nói là xin cảm ơn tất cả quý ông bà cô bác anh chị em. Dạ, cũng có cái thời gian lễ duyên để cho cháu nó đền đáp lại cái công của mang và những lúc thời gian quý báo đến đây. Làng quê ta hôm nay thiệt là vui, có cô dâu hiền, có chú ghẻ ngoan, hai bên kết tình thông gia, sinh đôi vừa lứa nên duyên vợ chồng. Chờ ngày ra duyên anh sẽ qua anh rước em về, thưa tiễn mà cho hai chúng ta các tình phu thê. Cao cầu mặt qua. Xin quý ông quý bà ồn bên đại của nó, cũng như là cái công của ông bà, rồi anh chị em, cô bác, dì dượng tụi này kia trong dạy dỗ nó nay là nó lên trưởng thành, ngày mai thì nó xuất giá cho chồng. Thì ở cái tập lao đó, hôm nay nó đã đàn đáp, xin với ông với bà này kia đặng cầu hướng về đây, đặng chuẩn bị cho nó đâu là lại hay là xá gì. Con tập vô. Rồi đưa con dâu đưa lại cho bà nội uống đi. Bà nội uống miếng đi. Đàm chất. Chốt. Ô, yếu rồi đi. Trời, chồng con. Ông ngồi sống rồi. Chốt coi không. Miếng. Hốt. Uống trăm tuổi. Trời ơi, đâu vậy? Coi. Rồi, mời cô đứng xích vô luôn, cô dâu ơi. Đứng xích vô. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
không biết nói gì hơn, có món quà nho nhỏ để con gửi tới giờ vừa mua cho anh thắng một xíu nữa đẹp để anh cho chồng. Ở bên này vậy, thấy anh ăn lúc đó giờ luôn á. Tới đây là cái Thảo thì lại chúc cho em nó gì đó rồi 1 2 3 rồi đúng rồi. Rồi ông tập trung ông ngoại nha, vỗ tay cho ông ngoại nữa coi. Cô cái gì dựng cô bé cầm tiền đó. Ba thì cho đồ giặt chứ không có tiền. Ba báo kiếm đọc lên nha. Ok ơi. Tới giờ dì tư cũng cho đồ. Công bố dì tư cho nhiêu? Dì Tư cũng cho chiếc nhẫn một chỉ. Xin đề nghị quan anh dì Tư ơi, với dì Ba ơi. Dì Sáu cũng cho cháu một chỉ. Xin đề nghị quan đề nghị ngôi vỗ. Ông vỗ tay cháu mới có chỉ hả? Còn vậy cho Nhiêu làm công bố luôn. Cũng ông cũng cho đồ luôn. Công rồi, vỗ tay nha. Làm chụp hình cho vui vẻ hơn. Ba mẹ không? Nó không chịu nói, cái giọng nó bị bể nó sợ. Thì bây giờ hôm nay là ngày con sắp nhà nhà chồng, ba với mẹ không có gì hơn, chỉ có là hai món đồ. Thứ nhất là của ba nó là một con heo. Mẹ nó là cái kèm mà giá trị thì như để chút ba với mẹ nó không có. Không thân thành dạy dỗ hôm nay con đã về nhà chồng, ba với mẹ không có gì hơn. Xin đề nghị vỗ tay quan anh ba với mẹ đã trao quà cho con hôm nay ngày kỷ niệm vui nhất luôn. Rồi, rồi ôm hôn mẹ cái nào, phát ôm cha cái ơi. Rồi gia đình hạnh phúc lên nè. Hôn ba cái luôn em. Rồi mọi người cho con một cái chào luôn nha, bảy chào cái mọi người ơi. Đúng rồi. Quý ông bà, ông bà, mấy cô mấy chú có gì hướng về đây là cho cháu nó làm lễ tổng thể.
lò nổi là lễ bế mạc. Một tràng vỗ tay để chúc mừng tinh thần cho cháu đầy nghị lực. Ơi, tất cả sức hát qua đàn gai rước nhau. Sáng sớm là nghe trống chiêng tưng bừng từ làng trên xóm dưới đền rang. Nào xuồng ghe cho tới mai cài cùng về đây đi đón cô dâu. Tuy đúng là hai xóm chung một nhà, từ bà Mai cho tới thông gia, rượu càng say cho ấm thêm cái tình này, họ hàng xa cũng quá ra một nhà ta. Ơi làng quê miền Tây, ơi người dân miền Tây, hay chầu buồn cao đưa lối, duyên quê nắng mưa ngọt bùi, vườn xanh có em chăm sau có anh đừng lo. Vô một ly nhà gái nè, thêm một ly nhà trai nè. Năm nay mừng duyên đôi lứa, năm sau đó con đầu lòng. Nhà ai có anh rể quý, thêm dâu hiền xứng đôi làm sao. Đám cưới miền quê có chi cho rườm rà, này bồn bông mình đem cái thuyền hoa. Rập thì cây trái sen lá dừa, một ngày vui gái trai cùng say. Yo! Tôi là dân miền Tây nha, vui thì đâu có say nè. Năm bảy ly như vậy thì đâu có gì mà tôi phải ngang. Cứ là nhậu tới sáng, hát mà tôi xả láng. Ông bà cô chú bác anh chị bạn bè một hai ba vô nha. Sáng sớm là nghe trống chiêng tưng bừng từ làng trên xóm dưới đền rang. Nào xuồng ghe cho tới mai cài cùng về đây đi đón cô dâu. Tuy đúng là hai xóm chung một nhà, từ bà Mai cho tới thông gia, rượu càng say cho ấm thêm cái tình này, họ hàng xa cũng quá ra một nhà ta. Xanh có em chăm bón, ruộng sâu có anh đừng lo. Vô một ly nhà gái nè, thêm một ly nhà trai nè. Năm nay mừng duyên đôi lứa, năm sau đó con đầu lòng. Nhà ai có anh rể quý, thêm dâu hiền xứng đôi làm sao. Đám cưới miền quê có chi cho rườm rà, này bồn bông mình đem cái thuyền hoa. Rập thì cây trái sen lá dừa, một ngày vui gái trai cùng say. Một ngày vui gái trai cùng say. Thương anh rồi em biết phải làm sao, thương mình trâu cao anh tính thế nào. Má ba vừa nói với em, ngày mai có người qua xem người ta muốn cưới em. Thấy anh mang trâu cao nhanh nhanh đi qua nhà em, xuôi giá hai bên nhất trí để hai đứa vui hạnh phúc quá to. Về quê thì đâu có lo cơm cánh chua cá kho, cuộc đời thiệt là hết đi. Mình cưới nhau là đúng vai, chỉ không thích đôi ta là ai. Nhân gian đeo tay là phu thê mình cùng giao bài. Pháo hoa tưng bừng vui như là mùa
quan khách, hãy mau tập trung và ổn định lại chỗ ngồi của mình. Đây là cưới của chúng tôi, xin phép được bắt đầu. Bắt đầu mà bắt đầu nè, bắt bắt cây mà bắt đầu nè, bắt bắt cây mà bắt đầu nè. Yeah, cô dâu chú rể, hãy mau lại đây làm lễ. 2 phút nữa là mình trễ. Tôi đây chính là MC duyên dáng mà mọi người vẫn cần kể. Thuê tôi rap đâu có dễ, tiền bạc phải là một ế. Chúc cho cô dâu chú rể 100 năm hạnh phúc có cả một bề. Lỡ thương anh rồi em biết phải làm sao. Chuyện mình trèo cao anh tính thế nào. Mà bà vừa nói với em, ngày mai có người qua xem, người ta muốn cưới em kìa. Thấy anh mang trèo cao nhanh nhanh đi qua nhà em nè. Sự giá hai bên nhất trí để hai đứa vô quy nha. Hạnh phúc quá to, về quê thì đâu có lo ăn cơm canh chua cả khổ. Cuộc đời thiệt là hết ý, mình cưới nhau là đúng vai, chỉ ông kết đôi ta lại. Nhân gian đeo tay là phù thế mình cùng giao bài. Pháo hoa tưng bừng vui như là mùa xuân, giấc mơ nồng cháy khi quyên ước giờ đã xuân về. Pháo hoa tưng bừng vui như là mùa xuân, giấc mơ nồng cháy khi quyên ước giờ đã xuân về. Thank you.
bấy lâu nay em trông rồi mong, chờ ngày anh qua ra mắt gia đình. Em mơ được làm cô dâu, trên tay cầm thêm bó hoa màu. Dây thơ hồng đã nói cho lứa đôi thật mừng mà, thương nhau phải như ba má là sẽ yêu nhau tới già. Ngày lành thì anh đưa chào cao qua, em sẽ theo anh đi về nhà. Mình về bên nhau dựng xây tương lai tình nồng, không phải tay trong tay áo hoa rồng mua phường bay. Còn gì đẹp hơn ngày vui hai bên họ hàng cùng nhau nâng ly chúc cho hạnh phúc đôi mình. Chúng tôi xin trân trọng thông báo gia lành đã tới. Mời quan viên hai họ điển vị, xin mời cô dâu và chú rể bước đến làm lễ. Chô một lạy nhất bái cha mẹ, hai lạy nhị bái cao đường, lạy thứ ba phu thê giao bái, thế là đôi ta đã được cuốn chung một giường. Hai họ phía dưới nhìn nhau, miệng tươi cười chúc phúc từng câu, nhìn em hạnh phúc khóe mắt lệ cây. Ngày hôm nay chính thức em đã được làm cô dâu. Tiếng nhạc đèn vang, từng lời ca hát, nhà ta đứng nhảy vui cứ như là xuân sen. Mình đứng qua bằng bên đây nè, đôi bằng bên đó là từng ly rượu mời mừng hạnh phúc đôi ta. Ngày vui hôm nay ta quý hơn vàng vàng, làm anh hạnh phúc khi mà cưới được đèn. Tình đôi ta sẽ mãi không đổi giác, anh chỉ muốn sau này ta có những con một đèn. Em ơi lâu nay em trông rồi mong, chờ ngày anh qua ra mắt gia đình. Em mơ được làm cô dâu, trên tay cầm sẽ yêu nhau tới già. Ngày lành thì anh đưa chào cao qua, em sẽ theo anh đi về nhà. Rồi xong cái nhà Lan chào tấm mạnh liền nha cậu ơi. Rồi ông anh với bà chị đứng gần vô. Thì sẽ mất ngay à. Cho nên anh tính là ngỏ ý hai nhà kết tình hôn gia. Hôm nay ngày vui với gian gần xa xa, ta cất thiên vào trong họ hàng người cười nôm na. Bấy lâu mà anh ngóng trông, xây đắp ân tình bằng nồng, ba má hai bên cũng bằng lòng. Anh rước em về làm dâu, sang năm nhà ta có cháu. Hai ba mình vô cái trăm phần trăm luôn, không xây đừng đòi về. Chúc cho đời vợ chồng son có thêm bầy con đẹp ý thề. Nâng chén ta mời rượu mừng, hai cháu tăng lên chứ ngập ngừng. Nhớ lấy câu thề thương nhau, đến khi bác hai mái đầu. Yeah.
đám cưới hôm nay mời chú Tư. Chú Tư hát bài. Không phải Bích Phương mà thích đu đưa, tại mấy đứa nhỏ nó sung quá trời. Lâu lâu thì mới có ngày vui, nhạc lên thì mình quẩy chen sao cho gã gời. Nè cô ba, có thương thì cô cứ nói ra để tôi biết, mà còn chuẩn bị cao trầu mâm quả để mà mang qua. Nếu mà cô ưng thì mình tiến tới, sang năm tôi rước cô về làm hôn thê. Cày cuốc làm ăn bấy lâu nay chỉ một mình thấy, tụi nhờ nó cưới hỏi lên tôi cũng cảm thấy nôn ghê. Gác lại một bên là tôi cùng năng chén, chúc tôi và chồng số một đời vàng son. Hạnh phúc trên đời hỏi mai ai mà có được, chỉ muốn xin cho tụi nó với quần cũng đang có. Cô dâu xinh xinh ai cũng khen tin hết ngoan hiền, khi yêu anh hứa sang năm sẽ má xin ba la rước em liền. Chờ lâu thì đâu có hay, chờ lâu thì xe mất ngay. Cho nên ăn tính là ngỏ ý hai nhà kết tình thông gia. Hôm nay ngày vui phố gian gần xa xa, ta kết duyên vào trong họ hàng người cười nôm na. Bấy lâu mà anh ngóng trông, xây đắp ân tình mặn nồng, ba má hai bên cũng bằng lòng. Anh rước em về làm dâu, sang năm nhà ta có cháu. Hai ba mình vô cái trăm phần trăm luôn, không xây đừng đòi về. Cho đôi vợ chồng son có thêm bầy con đẹp ý thề. Nâng chén ta mời rượu mừng, hai cháu tân lang chứ ngập ngừng. Nhớ lấy câu thề thương nhau đến khi bác hai mái đầu. Cô ba, thương là thương là thương tới luôn người ơi. Chứ cái gì sau mấy năm cuộc chơi, ước gì thành thôi cuộc đời ta đâu được mấy chuyện. Vui lên em, chờ ngày ba má tới mừng xui. Kiều hồng à, anh qua đúng ngày mùng ba năm sau làng mình thêm vui. Người ơi là vui. Từng ngày đời chờ hai đứa bên nhau bấy lâu, chỉ mong đôi mình mai sau sống trong sàn giàu. Nhà lầu năm tới ra riêng thì anh sẽ mua thêm vàng siêu xe để tặng thằng cô dây nàng công chúa. Từ ngày xưa đến bây giờ thì tình yêu mãi mãi, mà về sau đấy yêu nhau chẳng quản gần xa, mang mấy sông cũng lội, mấy ngàn cũng qua. Yêu nhau chẳng ngại gần xa, đá vàng cũng biết, phong ba cũng liều. Và kính thưa quý vị thân mến, là quý giá mà cuộc sống đã mang tặng cho tất cả mọi chúng ta. Và sau đây, sau một thời gian dài và làm quen và tìm hiểu, thì cô dâu Cẩm Tiên và chú rể Khánh Vinh đã cùng nhau tìm đến bến bờ của hạnh phúc, và đám cưới ngày hôm nay là minh chứng cho tình yêu đó. Và giờ đây, kính thưa tất cả các thành viên đã có mặt trong buổi lễ ngày hôm nay, xin quý vị hãy dành một tràng pháo tay thật lớn để chào đón sự xuất hiện của cô dâu Cẩm Tiên và chú rể Khánh Vinh. Mến trong ngày vui hạnh phúc trọng đại như ngày hôm nay, chắc chắn không thể thiếu đại diện của hai bên gia đình và những người đẹp là song thân của chú rể sẽ tiến lên sân khấu ạ. Và bà Nguyễn Thanh Trang là song thân của cô dâu sẽ tiến lên sân khấu. Xin quý vị một tràng pháo tay thật lớn cho đại diện hai họ của chúng ta trong ngày hôm nay ạ. Mời đại diện họ nhà gái ạ. Dạ. Thành viên đã có mặt trong buổi lễ ngày hôm nay. Dạ, cả nhà ơi, hình như mình chưa vỗ tay đúng không ạ? Rồi, cảm ơn cả nhà của chúng ta rất là nhiều. Được sự cho phép của bên nhà gái cũng như nhà trai, xin gửi lời chào đến tất cả các vị quan khách, bà con cô bác có mặt ngày hôm nay. Lời chúc tốt lành. Rót rượu trăm banh để tiến tới Đà Lạt khai tiền cho buổi tiệc ngày hôm nay ạ. Xin mời cô dâu và chú rể. Nói dối là
trao môi chàng. Nắng mưa ngày đêm em chỉ mong kề bên có anh, vui buồn mình chia sẻ. Quê hương ta làm màu mối trong đất. Quê lấy từ mấy quê hương như mặt trời lên, trong em một khói mây, quê ngồi.
Nguyện lòng tất cả biến đông, bằng lòng đi em năm nay ta sanh duyên tương phùng.